Vâng, xin kính chào các bác anh chị và các bạn. Thì, ta đang bây giờ dần đến cái phần đi vào các vấn đề chữa bệnh. Thì chữa bệnh thì phải chữa tận gốc. Muốn chữa được gốc thì phải tìm được nguyên nhân. Nguyên nhân gây ra bệnh là gì? Triệt tiêu được nguyên nhân gây bệnh thì mới chữa tận gốc được. Còn không đi vào nguyên nhân thì suốt đời ta căn cứ theo hiện tượng triệu chứng người ta chữa bệnh thì chỉ là chữa ngọn. Vì vậy cho nên là một trong những cái nguyên nhân mà gây ra bệnh thì như các phần trước ta đã nêu là độc tố vào cơ thể, thế rồi cảm xúc tiêu cực từ không khí, môi trường, thức ăn, tăng trọng, thuốc sâu. Nhưng mà còn một cái loại nguyên nhân gây bệnh nữa mà ta rất thường gặp mà rất là khó tránh luôn, ai cũng gặp hết. Đấy, đó là ta thậm chí ta biết mà ta không cố gắng làm thực hiện. Đấy là một cái điều rất sai lầm, mà cũng một trong những cái gọi là không chịu khó là dẫn đến khó chịu. Đối với sức khỏe là một cái việc ai cũng nói là quan trọng nhất, vì nó là quan trọng nhất cho nên nó sẽ khó thực hiện nhất, nó sẽ khó duy trì nhất. Thế còn sức khỏe nó không dễ như kiếm tiền đâu, giữ sức khỏe nó không dễ như kiếm tiền đâu. Đó. Chính vì thế cho nên là để mà duy trì được sức khỏe thì vì nó nhất cho nên nó vô cùng khó, nó khó nhất. Thì trong những một cái khó nhất là cái khó duy trì làm sao để cơ thể chúng ta không bị rối loạn. Cái bộ máy sinh học có duy trì, hiện đại con người ta nó có duy trì hay không phụ thuộc vào chức năng của lục phủ ngũ tạng, rồi các hệ hoạt động có tốt hay không, chức năng này có bị rối loạn hay không. Các chức năng là rối loạn là do hệ thống kinh lạc tắc nghẽn, mà hệ thống kinh lạc tắc nghẽn này nó còn từ ăn uống cho từ độc tố, từ mỹ phẩm cho đến sóng điện tử, cho đến nước uống, cho đến tất cả mọi thứ. Và nó còn một cái nữa là ta làm mất đi cái khả năng lập trình của cái cơ thể chúng ta làm rối loạn nhịp sinh học, tự chúng ta làm rối loạn. Đấy là gì? Cái hoạt động ngày mai của hệ thần kinh giao cảm, hoạt động ngày mai của lục phủ ngũ tạng thì nó được lập trình căn cứ vào biểu hiện ngày hôm qua. Nói cụ thể ra là ngày hôm nay ta ăn lúc 11 giờ trưa thì ngày mai nó đã lập trình sẵn cho ta là 11 giờ trưa chuẩn bị tiêu hóa thức ăn. Nhưng ta lại không ăn vào 11 giờ trưa, ta lại để 12 giờ tới biết ăn. Thì suốt 1 tiếng đồng hồ cái lượng dịch, cái lượng axit HCl trong cái lượng dịch tiêu hóa trong cơ thể chúng ta tiêu hóa không trung hòa được lượng dịch này, vô cùng hại dạ dày. Và nó sẽ làm ảnh hưởng đến hệ số nhu động của dạ dày, làm cái nhu động dạ dày của ta cứng lên. Đấy, nó nguy hiểm như thế, rất là nguy hiểm. Đấy, ví dụ như thế này, tôi cứ mô tả ví dụ như thế này. Nhiều lúc là tìm cái nó thấy ngay, nhưng mà nhiều lúc là tìm mãi không thấy. Nó nhiều ánh quá, nhiều ánh quá. Ví dụ này,
Đây là cái loại dịch là còn phải bật một cái nữa lên để nó mới chỉ được. Đây là cái loại dung dịch dùng để tiêu hóa. Nếu cái lượng dịch đã dâng cao như thế này rồi mà chúng ta không ăn thức ăn vào để cho nó tiêu hóa thì nó không dung hòa được cái axit này đi, và nó cứ dạ dày nó vẫn co bóp. Có thức ăn này dạ dày nó co bóp, mà không có thức ăn này dạ dày nó cứ co bóp, và nó co bóp không như vậy, không như vậy thì cái này nó sẽ đương nhiên là phá hủy cái dạ dày, nó phá hủy cái nhu động này, cái nhăn dưới này, nó làm cái nhu động nó cứng lên, không đàn hồi được theo cái hệ số co bóp của dạ dày nữa, tự ta phá ta thôi. Nhưng mà nếu như chẳng hạn ta không ăn 12 giờ, hôm nay ta ăn 11 giờ nhưng ngày mai ta ăn đúng 10 giờ, thì cơ thể ta chưa chuẩn bị được cái lượng dịch này để tiêu hóa thức ăn, thì khi ta ăn thức ăn vào dạ dày ta rất là khó tiêu hóa, ta đang gây khó khăn cho cái hệ tiêu hóa của ta. Thế mới gọi là người khôn là người biết đường phòng bệnh. Phòng bệnh người ta rất nhiều thứ để phòng bệnh, nhưng trong đó có cả ăn điều độ và đúng giờ. Cái người dại là người chờ bệnh đến mới chữa, lâu lâu mang cái thẻ bảo hiểm đi khám xem thủng dạ dày chưa, viêm thận chưa, suy gan chưa. Đấy, đến khi máy mà tìm ra được nó giai đoạn 3 của bệnh rồi. Giai đoạn 1 là kinh lạc tắc nghẽn, giai đoạn 2 là rối loạn chức năng, giai đoạn 3 là viêm nhiễm ung thư. Đấy, sốt, đau nhức. Chúng ta đến khi máy đã kiểm tra được giai đoạn 3 mất rồi, giai đoạn 1 ta lại không làm gì, nó sai lầm như vậy. Đấy, cho nên thành thử ra là khi ta gần như chúng ta toàn chữa bệnh vào giai đoạn 3. Như vậy người khôn là người biết đường phòng bệnh, người dại chờ mới đi chữa, còn người ngu là người tự gây bệnh cho mình. Ăn uống không điều độ, không đúng giờ cũng là người ngu, Nhưng mà nói đến cái điều này, cái độ tuổi lao động của chúng ta thì phải nói là người ngu vô cùng nhiều. Ta muốn làm người khôn hay người dại hay người ngu là do ta quyết định, không ai bắt được ta cả. Như vậy. Nhưng mà gần như là ta làm phá hủy cái nhịp sinh học của ta, tự ta làm rối loạn chức năng của lục phủ ngũ tạng, tự ra ta làm rối loạn điện giải trong cơ thể chúng ta. Nó nguy hiểm như vậy. Đấy. Chính vì thế cho nên là tôi với mạn phép là đưa ra cái lịch thời biểu ở đây để mọi người coi như thế là căn cứ vào cái dịch này, cái lịch này thì nó cũng được một phần. Để căn cứ vào ai có điều kiện duy trì được thì duy trì, còn không duy trì thì thôi. Chứ cũng không nhất thiết là cứ phải nói như ông thế thì chúng tôi khỏi phải đi làm. Có cách hết, Tuấn thật không chịu khó thì khó chịu thôi. Chứ còn dù là làm ca hay làm giờ hành chính thì đều có thể duy trì được theo lịch hết, phải duy trì cái nhịp sinh học của bản thân hết. Ví dụ anh chuyên môn làm ca, cứ đêm đi ngày nghỉ thì nhịp sinh học của anh nó cũng sẽ hoạt động theo cái kiểu đêm thức ngày ngủ, nó sẽ hoạt động thôi. Thế nhưng mà bây giờ có rất nhiều cơ quan là cứ tuần này làm đêm, tuần kia làm ngày, tuần làm đêm, tuần làm ngày, cuối cùng là lại cũng sinh ra lại cũng đảo lộn. Cơ thể nó chưa thích nghi được với cái tuần làm đêm, lại chuyển sang làm ngày, lại rối loạn. Đấy, nó rất là bất cập như vậy. Nên là cái việc nêu ở đây là nêu chung chung thôi, chứ còn để mà đi vào cụ thể được thì cũng tôi nghĩ là chả mấy người thực hiện được đâu. Chỉ để có một số người thật chịu khó thì mới thực hiện được. Thế thì bởi vì tại sao lại phải cần như vậy? Bởi vì cơ thể con người chúng ta vốn là có sự liên quan mật thiết với ngũ hành, với âm dương bằng dòng điện trường sinh học. Điện trường sinh học lại duy trì sự liên kết các nguyên tử, phân tử trong từng tế bào của cơ thể. Dòng điện này sẽ được
nghiên cứu và ứng dụng hàng ngàn năm nay thông qua luật ngũ hành âm dương. Nó có thể quyết định sự tồn vong của cơ thể con người. Vì vậy con người cần hiểu rõ quy luật trời của đất trời để có thể duy trì chế độ sống sinh hoạt làm việc làm sao cho phù hợp và bền bỉ, có sức khỏe bền bỉ, làm sao để thuận thiên giả tồn, nghịch thiên giả vong, thuận trời thì sống, nghịch trời thì chết. Như chúng ta đã biết là ban ngày là dương, ban đêm là âm. Ban ngày hệ thần kinh giao cảm hoạt động mạnh, nhưng khi về đêm thần kinh giao cảm lại dần dần đi vào giấc ngủ, và đấy dành cho hệ thống thần kinh phó giao cảm hoạt động để duy trì sự sống. Vì vậy chúng ta cần sắp xếp lịch làm việc, thói quen sinh hoạt sao cho phù hợp với tính âm dương của vũ trụ, hợp với thiên địa nhân. Thiên là trời, địa là đất, nhân là con người. Có như vậy đồng hồ sinh học của cơ thể mới không bị rối loạn. Không rối loạn mới mong hạn chế được phát sinh bệnh tật từ những thói quen sinh hoạt sinh ra. Đấy, nó là như thế. Cho nên là có nhiều cái người cán bộ công chức rất hay các bị tim mạch. Là vì sao thế? Là vì nó dở thế này. Thứ hai, thứ sáu đi làm thì cứ dậy 6 giờ sáng. Nhà thứ bảy chủ nhật không thấy làm là lăn ra ngủ đến 10 giờ. Thế là tự mình làm rối loạn đồng hồ sinh học của mình rồi. Đã vậy lại còn có nhiều đôi cứ ngồi trong văn phòng và nhắn tin cho nhau là em ơi, kế hoạch trưa nay thế nào? Thế là em nhắn tin lại là anh thiết kế địa điểm đi nhá, mình ăn trưa xong rồi gặp nhau. Thế là gặp nhau xong là ăn trưa xong là hẹn nhau vào nhà nghỉ. Thế là vào trong nhà nghỉ thì có nghỉ đâu, toàn thức. Mà thức ở trong đó thì rất là vui, cho nên thành thử ra nó vô cùng hại tim. Bởi vì 11 đến 13 giờ trưa là được vận hành thải độc của đường âm tâm. Cái đường này phải ngủ, cái giờ này phải ngủ. Vì cái giờ này mà vui thì rất nguy hiểm. Thế nhưng mà một tuần vui đến 5 lần trong nhà nghỉ thế thì còn gì là tim nữa. Cuối cùng là rất nhiều cán bộ công chức lại bị cái bệnh yếu tim, bị bệnh tim mạch. Từ cái chỗ là hẹn nhau buổi trưa không ngủ mà sinh ra, nghỉ mà không nghỉ, chết thế. Đấy, nó dở thế chứ không phải không đâu. Bởi vì chỉ có giờ trưa nó mới hợp lý, cứ sáng đi tối về mà trưa nó mới hợp lý, khổ thế. Cho nên là để cái nhịp sinh học tôi sẽ tuần tự suốt cả một ngày, từ giờ dần, tức là giờ dần từ 3-5 giờ sáng. Cái giờ này là giờ vận tuần hành thải độc của đường phế kinh. Các vị nhớ là phế chủ mao bì. Mao là lông, bì là da. Da là một cơ quan có diện tích rộng nhất, lớn nhất cơ thể. Nó bảo vệ toàn bộ cơ thể. Nếu da tốt thì bảo vệ cơ thể tốt, da không tốt thì bảo vệ cơ thể kém. Như vậy phế còn có chức năng chứa đường vệ khí, tức là đường khí bảo vệ cơ thể. Hay nói cách chính xác là dòng điện cảm ứng, dòng điện cảm biến, bảo vệ cơ thể. Ta vào cái chỗ nào mà thấy không an toàn, cơ thể ta tự rung mình, nó báo hiệu. Vào cái chỗ nóng, cơ thể ta tự toát mồ hôi ra. Đấy là da, thần kinh từ da cảm nhận, cảm biến, báo về não. Vì bắt đầu ra lệnh cho tuyến yên tiết ra các chất hormone phù hợp với cơ thể để phòng vệ. Thế nhưng mà chức năng chủ mao bì của ta mà kém thì kệ, đến chỗ lạnh cứ thế cho xâm nhập tà khí vào trong, đến chỗ nóng cứ thế để cho coi như thế là âm dương bất hòa. Đấy, nó như thế, nó không bảo vệ cơ thể nữa. Thì cái người mà phế kém thì sẽ là gì? Da lông kém, hay hắt hơi sổ mũi, thích nghi không phù hợp, thời tiết chưa thay đổi là hắt hơi sổ mũi, rồi viêm xoang, thế rồi là cảm cúm. Mà cái người mà phế kém rất hay bị cảm hàn, bởi vì nó không bảo vệ cơ thể. Cho nên tôi khuyên là cái người nào phế kém thì trong xe máy nên luôn luôn chuẩn bị túi bóng, để khi gặp mưa, các chị, cô bác anh chị mặc áo mưa rồi nhưng mà cái tay này, hai cái bàn chân là nên lấy túi bóng đùm lại để cho nước mưa nó khỏi vào. Vì bàn tay có 42 huyệt rất là quan trọng, bàn chân có 26, có 26 huyệt rất là quan trọng.
Đấy, rất là quan trọng, đùm áo mưa lại. Đấy. Cho nên trong cái bài đi bộ tôi khuyên các bác anh chị là đi ở trong nhà nền gạch, đừng đi chân trần xuống nền gạch. Ở trên giường anh đang 37 độ như thế mà anh bước chân xuống cái nền gạch nó chỉ có 14, 12 độ thì 12, 16 huyệt ở trên cái bàn chân nó bị ngừng tụ lại, máu nó không lưu thông được thì chết rồi. Tự mình làm rối loạn của mình rồi. Đấy. Và còn một cái nữa là phế chủ tàng phách, khí phách. Đây là cái giờ mà cần phải đánh thức thần kinh giao cảm, dậy càng sớm càng tốt. Cho nên tôi khuyên các bác anh chị nên dậy vào giờ dần, từ 3 đến 5 giờ sáng. Giờ này dậy đi bộ nó có một cái lợi là cái này này, mặt trời chưa chiếu xuống đất, cái việc khuếch tán hơi nước ở mặt đất lên nó chưa cao, không khí bây giờ rất trong lành, cực kỳ trong lành, và nó lại cũng bắt đầu là dương dần rồi, chứ nó không còn âm như cái tầm 1-2 giờ đêm nữa. Không khí nó đang dương dần lên rồi. Giờ này là giờ 3 giờ dần này, sinh khí rất cao, thì ta đi bộ vào giờ này, hít thở mạnh. Ta đi bộ thì cơ thể vận động thì tim phải đẩy máu ra ngoài nhiều hơn, thận sẽ phải nạp khí cho máu nhiều hơn, phế phải đưa oxy về thận nhiều hơn. Như vậy là phế thanh lọc được vào giờ này vô cùng tốt, vừa làm cho phổi nở nang cân đối với cơ thể, vừa thanh lọc được phổi. Và phổi là chứa đường vệ khí, và nguồn gốc của bệnh tật từ không khí này phải sinh ra. Cho nên dậy được vào giờ dần vô cùng tốt. Cho nên từ ngàn đời nay các vị biết là các cụ người ta bốc mộ là toàn bốc vào giờ dần, 3-5 giờ sáng. Vì mặt trời nó chưa chiếu, nó chưa khuếch tán, là chưa để mặt trời chiếu xuống, ta bật cái nắp quan là cái là chiếu vào, cái là coi như thế là cái khí độc coi như trong cái mộ nó bốc lên, thì những người đi bốc mộ là hít phải, nên người ta tránh cái giờ mặt trời lên, người ta bốc vào cái giờ mặt trời chưa lên. Thế thì mình đi bộ vào giờ này là tốt nhất trong ngày. Đi bộ tập dưỡng sinh, tôi có cái bài tập dưỡng sinh, trong đây có cái video tôi hướng dẫn cả bằng lời từng động tác một, và cả cái thực hành luôn ở trong cái kênh Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc này, cái kênh YouTube tôi làm sẵn rồi, quý vị vào đấy mà xem mà tập giờ này tầm khoảng từ 4 cho đến 4 giờ 40 phút, xong ngồi uống một cốc nước ấm, điều chỉnh làm sao mà đấy làm một cái thói quen cho cơ thể mình. Đi vệ sinh vào giờ mão, tức là từ 5 đến 7 giờ, vô cùng tuyệt vời. Đấy, và tôi cũng nhắc luôn, nếu các thầy mà học của tôi rồi đấy, các thầy làm đại tràng kinh cho bệnh nhân thì nên làm vào giờ dần là tốt nhất. Làm vào giờ dần thì các thầy vừa mới làm cho nó tan các cái tế bào chết, nó tan các cái tắc nghẽn ra ở những cái giờ dần này, thì đến cái giờ mão vận hành thải độc của đại tràng kinh, nó thải độc ra luôn thì vô cùng tốt. Đấy, đại tràng kinh nó hoạt động vào cái tầm 5 đến 7 giờ sáng, thì đừng làm 5 đến 7 giờ mà làm trước 5 đến 7 giờ đấy, trước 5 giờ đấy, làm vào giờ dần này tốt nhất. Đấy, như thế này. Đấy, đó là một cái lịch thứ nhất. Đến một cái lịch thứ hai là giờ mão từ 5 đến 7 giờ sáng. Thì ở giờ dần chúng ta vừa làm một việc vô cùng tuyệt vời, đó là thức dậy, vận động toàn bộ cơ thể, giúp đánh thức hệ thần kinh giao cảm, thúc đẩy tuần hoàn máu và thải độc. Và giờ này là giờ thải độc của đại tràng kinh của ruột già. Giờ này mà đi đại tiện, tiểu tiện là tốt nhất trong ngày. Nếu chúng ta xây dựng được một cái thói quen làm sao mà cứ đi vệ sinh được vào giờ này, vào giờ mão này thì rất là tốt. Thì như vậy là ta tập xong, ta xúc miệng đi, ta ngồi uống một cốc nước ấm, một hoặc là một cốc rưỡi cốc nước ấm. Xong rồi ta đi đánh răng, đi rửa mặt, thậm chí đi tắm. Thì thường là nhiều người bàng quang kém, thận kém là cứ vào trong nhà vệ sinh cái là muốn đi đánh răng, là muốn đi vệ sinh nhẹ ngay mà, đi tiểu ngay mà. Thì uống nước rồi, bây giờ máu pha loãng rồi, độc tố sẵn sàng thải ra ngoài rồi, thì bây giờ đi vào đánh răng thì nó đòi đi vệ sinh thì cho nó đi luôn, là rất tốt ở cái giờ đây. Đấy, vô cùng. Và nó tạo một cái thói quen như vậy, ngày nào cũng như ngày nào, tôi đảm bảo các vị rất là khỏe. Còn tôi nói luôn này, người nào ngủ mà 6 giờ chưa dậy
đừng bàn đến sức khỏe. Nói thật đấy, anh chả hiểu gì về sức khỏe cả. Cái giờ cần dạy anh không dạy, mà anh cứ ngồi nói về sức khỏe vanh vách. Chẳng qua nó chỉ là không hiểu gì về điện mà nói chuyện công tơ. Nói thật đấy. Cho nên nói trời với đất tôi chỉ cần hỏi này, anh dạy lúc mấy giờ? Mà nói sai giờ dạy là tôi đã coi thường rồi. Bốc phét, chém gió. Ngủ đến 7-8 giờ chưa dậy, đừng nói chuyện sức khỏe. Anh đang tự anh làm rối loạn anh. Bản thân anh không khỏe, đừng bốc phét. Đừng bảo, đừng nói, đừng đi dạy người khác. Nói lại thế. Ngu si để tỏ ra nguy hiểm. Đây là cái giờ là. Và nếu như các vị làm đường vị kinh thì nên làm giờ mão này. Vì vị kinh là nó vận hành thải độc vào từ 7 đến 9 giờ. Thì ta làm giờ mão, tức là từ 5 đến 7 giờ này, đến giờ thìn 7-9 giờ nó hoạt động, nó thải độc là luôn là tốt nhất. Đấy, như vậy. Đến một cái giờ thứ ba, đó là giờ thìn, là giờ của đường vị kinh, đường dạ dày. Đây là lúc máu trong cơ thể chúng ta loãng nhất trong ngày, và cũng là lúc máu dành cho dạ dày nhiều nhất trong ngày. Cho nên giờ này tiêu hóa là tốt nhất. Tiêu hóa là tốt nhất. Dạ dày khỏe nhất trong ngày, nên ăn nhiều nhất trong ngày. Bữa này là bữa chính. Cái bữa 7 giờ sáng này là nên ăn bữa chính. Vì máu loãng nhất trong ngày, dạ dày khỏe nhất trong ngày. Dạ dày là cung cấp nhiều máu nhất. Ăn vào giờ này, dạ dày rất khỏe. Đấy. Và cũng là cung cấp năng lượng cho cả ngày. Cả đêm hôm qua ta đã đói cả một đêm dài này. Lượng dịch tích tụ trong dạ dày rất nhiều này. Bây giờ cần phải nhiều thức ăn để nó dung hòa dịch. Nếu buổi sáng ta ăn nhiều được thì lại đỡ hại dạ dày, nó không bị thừa dịch, hạn chế được trào ngược dạ dày. Còn những người mà hay trào ngược dạ dày phần lớn là do thói quen không ăn sáng, và ăn sáng lông côm, bạn đâu ăn đấy, không đúng giờ, thì nó mới dần nó mới sinh ra cái bệnh trào ngược. Chứ còn không được gì đâu. Anh cứ duy trì đúng cái nhịp sinh học của anh, cơ thể nó hoạt động theo đúng nguyên tắc, không việc gì mà rối loạn sinh trào ngược. Đấy. Đây là cái giờ thứ ba, là cái giờ là 7-9 giờ sáng. Và nếu các vị làm đường vị kinh, vị kinh tuần hành thải độc vào giờ tỵ là 9 đến 11 giờ, thì vị kinh nên làm vào giờ thìn, nên làm đường vị kinh vào giờ, để đến cái giờ khi nó thải độc là vừa. Đừng có lãng phí. Ông vị kinh 7-9 giờ cứ để tỳ kinh từ 9 đến 11 giờ, cứ để 9 đến 11 giờ lọng quạng đo huyết áp rồi tìm được đường kinh, nên lúc nó muộn đi cái là làm xong nó đến mai nó mới thải độc ra, là phí thời gian, không giải quyết được vấn đề gì. Làm trước đi, cứ làm trước đi, trước giờ đi. Giờ tiếp theo là giờ tỵ, từ 9 đến 11 giờ. Là tỳ, một trong những tạng phủ của lục phủ ngũ tạng, nó có trách nhiệm vận chuyển, phân bổ, thúc đẩy tân dịch toàn cơ thể và thải trọc dịch ra bên ngoài. Nếu chúng ta hoạt động đi lại vào giờ này để thúc đẩy được quá trình phân bổ đúng đủ hợp lý cho cơ thể, cũng giúp rất nhiều cái chức năng của tỳ được phát huy tối đa hiệu quả. Chức năng của tỳ sẽ mô tả phải tìm hiểu phần khác. Đấy, giờ này cần cho cái giờ này cần phải vận động. 9 đến 11 giờ là cần phải vận động. Giờ này đừng có, tôi thấy có nhiều người là không đi làm là giờ này cứ lăn ra ngủ, thế là làm rối loạn tỳ luôn. Đấy. Nhưng mà lưu ý, nếu muốn làm được âm tâm kinh thì nên làm vào giờ này, nên làm cái tầm 9 đến 11 giờ này, làm đi để cho đến giờ ngọ là 11 đến 13 giờ là nó vận hành thải độc ra là vừa. Đừng chờ đến cái giờ ngọ mới làm âm tâm kinh. Âm tâm kinh nên làm giờ này. Đấy, nhớ là như vậy. Mà cái tỳ rất là quan trọng, đừng có coi thường nó nhé. Phụ nữ mà rối loạn tỳ là bắt đầu môi thâm môi khô. Mà môi thâm môi khô thì chị em mất điểm, bắt đầu cuống lên, bắt đầu dùng son môi, dùng xăm môi, bắt đầu nó khô, nó rát, nó cứng. Thằng nào hôn cái chạy mất dép luôn.
Xăm môi vào đây thì đưa độc tố trì vào, độc tố trì vào lại hư gan, hư thận, hư tỳ, rối loạn hết cả cơ thể. Nhưng nếu như chị em biết ra tự mình thông cái đường tỳ kinh cho mình thì thông được tỳ kinh ra, nó có cái lợi là môi nó tươi tắn, nó mềm mại, thằng nào hôn cái nhớ suốt đời. Nó hôn cả nước nó chán, riêng hôn mình là nó thích. Nó mềm mại, cái môi nó mềm mại, thơm tho, thích. Cái tỳ nó mà khỏe, nó còn được một cái nữa là tỳ chủ về cơ nhục. Nếu chức năng tỳ mà kém thì bắt đầu da thịt nhão, bắt đầu mặt chảy xệ, nhanh già, ngực chảy xệ xuống, nó như quả mướp, bụng chảy xệ xuống, mông chảy xệ xuống, 3 mông 4 vú, xấu lắm. Nhưng mà tỳ nó khỏe, nó nâng gọn lên, săn chắc. Mà tỳ nó yếu nó còn hay quên nữa cơ, khổ hứa rồi xong lại quên. Tỳ mà hư còn rong kinh, vô kinh, mất kinh, rất nhiều thứ nữa. Thế nên là cái môi này nó thâm, nó khô là do cái tỳ nó hư, thì cứ đi xăm môi tô son cho nó hại tỳ thêm ra, nó mất tiền oan, lại xong bắt đầu lại rối loạn tiếp, dại lắm. Cho nên là phải nhớ lưu ý cái tỳ rất là quan trọng, chức năng của tỳ này. Đến giờ tiếp theo là cái giờ vận hành thải độc của cái 11, 13 giờ. Nó bị lộn 1, 13 giờ. Lộn file. Tôi sẽ đi tìm lại. Như này là không được. Cho tôi một tí, nó bị lẫn. Bài là cái chính này. Đây là mới đúng. 11, 13 giờ âm tâm kinh này. 11 đến 13 giờ này là giờ vận hành cái đọc âm tâm kinh. Cái đường mà để mà cho tim nó hoạt động tốt. Thất trái. Thì năng lượng máu lúc này là tràn đầy. Cho nên con người ta cái giờ này rất dễ phấn khích. Rất dễ phấn khích, cảm xúc rất dễ dẫn đến quá vui. Mà vui thì lại tim nó rất kỵ vui. Mà 11 đến 13 giờ mà nó vui quá, nó sướng quá thì nguy hiểm lắm, rất hại tim. Cho nên là tôi khuyên các anh các chị em đang cái tuổi sinh đẻ thôi thì có tranh thủ gì tranh thủ, nhưng đừng dại tranh thủ trưa nhé. Tôi nói thật là tranh thủ trưa hại tim lắm. Tìm cớ khác đi, đừng có tranh thủ trưa nghỉ. Không có là nó hưng phấn lên là hại tim lắm. Cho nên là anh chị em mà có hẹn với người nào á, đừng có hẹn với người mà giữa hai cái mắt này nó có cái rãnh sâu này. Cái người đấy tim yếu, không may vào nhà nghỉ mà nó lăn đùng cho nó ngất, nó chết một cái là lại phải công an là điều tra là lộ hết cả luôn đấy. Cho nên là cặp với thằng nào thì cặp, nhưng đừng cặp với cái thằng mà giữa hai cái vạch này nó sâu, thằng ấy tim yếu đấy. Về khoa diện chẩn tôi học tôi biết rồi, tránh ra nhá. Nhìn mặt nó xem có cái rãnh nó thế nào, có thấy nó ngon này, to cao đẹp trai, thằng này chắc là tam cao, thu nhập cao,
to cao, học cao, nhưng mà cái rãnh nó thấp, nó vào trong nhà nghỉ nó cảm phòng cái chuyện đùa đâu. Đấy, nó kỵ vui. Đấy, đừng có dại mà hẹn nó vào cái tầm 11 đến 13 giờ chết oan đấy. Đấy là bí mật Mike cho biết nha, kinh nghiệm quý báu đấy, cảm ơn đi. Để không ảnh hưởng quá vui thì cũng không nên chi phối vận hành vào cái giờ này. Và sau cái giờ này sẽ là giờ vận động, vận hành và thải độc của tiểu tràng kinh, đường ruột non. Thì cũng đúng vào cái giờ 11 13 giờ này, các vị có muốn làm đường kinh, tiểu trường kinh thì nên làm vào giờ này, để cho giờ sau nó hoạt động. Nên làm trước đi, làm giờ này tốt nhất. Đấy. Và tiếp theo là giờ mùi, là từ 13 đến 15 giờ. Nếu mà căn cứ góc độ lá số tử vi thì cái người mà sinh vào cái giờ mùi này thì sau này rất là có hiếu với ông bà cha mẹ, rất là có hiếu mà cha mẹ chăm lo bát hương mồ mả tổ tiên, báo hiếu bố mẹ ông bà rất là chu đáo. Đấy, và trong cái dáng cứ như sắp lên thầy cái người đẻ vào cái giờ này. Cho nên là chúng tôi lập ra số tử vi thì chúng tôi cứ phải hỏi họ xem họ đẻ cái giờ nào, họ nói cái giờ rồi chúng tôi phải xem, hỏi họ xem cái tính của họ nó có phù hợp với cái biểu hiện này không, thì chúng tôi mới tin được cái giờ đó là đúng hay sai. Chứ có ai mà đẻ ra xong mà lại vừa đọt lòng mẹ ra mà ngồi ghi được ngày tháng năm sinh của mình đâu. Chủ yếu người khác đã nhớ cho mình sai thì phải chịu, mà họ nói đúng thì có nhờ. Cho nên tụi tôi phải trách nghiệm lại xem biểu hiện cuộc sống của anh thế nào. Anh đẻ cái giờ thìn thì suốt đời chăm lo tươm gạo áo biển, chất chiêu dành dụ. Ví dụ đấy, nó có kiểm tra lại hết. Đấy. Thế thì cái giờ này là cái giờ vận hành thải độc của ruột non. Cho nên là cái giờ này mà các anh chị mà dậy ấy, thì cũng nên uống một ngụm nước để giúp cho ruột non hấp thu tốt hơn. Uống một nước ít thôi, không cần phải cả cốc, nửa cốc cũng được. Ngồi uống nước lọc, nước ấm. Đấy. Tuy nhiên nước lọc bây giờ thì nếu các vị mua nhầm cái nước tinh khiết đó mà thì nó thành nước trơ rồi, ở trong nó không có khoáng, không có kiềm. Các vị uống rất cẩn thận, nhưng mà các vị vẫn tẻo, không ăn thua. Đây là vẫn yếu. Uống bây giờ đúng nước là phải có kiềm với khoáng nhá, thì mới đầy đủ. Cái sau buổi ăn trưa thức ăn như dạ dày nó nghiền thành một cái loại cháo, tức là trưa mình ăn cơm xong rồi thì nó sẽ vận hành, nó sẽ nghiền thành cháo nhũ trấp rồi, và bây giờ nó hấp thu. Đấy. Và tôi quên một chút là lúc nãy là ta không nhắc là cái giờ ngọ 11 13 giờ thì đầu giờ ngọ là ta nên ăn trưa đi, ăn trưa xong rồi nghỉ ngơi. Nhưng tôi xin lưu ý một chút là hiện nay ở như Việt Nam ta có rất nhiều người, có rất nhiều gia đình có thói quen là ăn xong thì cứ bê một đĩa hoa quả là tráng miệng. Tôi công nhận là ăn cơm xong mà ăn hoa quả rất là sạch miệng, ai cũng thích. Thế nhưng đấy là sai lầm. Bởi vì vừa ăn xong, cái dạ dày, cái gan của ta đang rất vất vả để tiêu hóa những thứ ta đưa vào. Bây giờ ta lại đưa tiếp hoa quả vào, dạ dày với gan lại phải khổ công tiêu hóa tiếp. Gan lại tiết ra rất nhiều các loại enzyme khoáng chất khác để tiêu hóa, thì nó vô cùng vất vả. Đấy là chưa nói đến cái phần thức ăn kỵ nhau. Ở những cái phần ăn uống trước tôi đã nêu rồi, những cái gì kỵ nhau là tôi đã nêu hết trong đó rồi. Đặc biệt hải sản kỵ cam. Thế mà vừa ăn hải sản xong làm đĩa hoa quả thì thôi rồi, tự ta giết ta rồi. Cho nên ăn hoa quả là tốt, nhưng ăn xong sau 30 phút trở lên hãng ăn hoa quả. Đấy là một cái thứ hai là có rất nhiều cái thói quen, tôi trước kia cũng thế, ăn cơm xong là nhất là ăn cá xong là ra pha ấm chè, làm chén nước chè vào, làm điếu thuốc lào nâng cao cái diện xong mới đi ngủ. Cái nước chè đấy rất là nguy hiểm, nó làm kết tủa thức ăn, rất khó tiêu hóa, tự mình làm gây rối loạn chuyển hóa gan của mình, tự mình làm hư chức năng gan, làm hại dạ dày. Nó còn như thế này chứ phải không đâu. Cho nên trước khi ăn cơm 30 phút tôi khuyên ngồi uống một cốc nước ấm, nước lọc, nước có cả kiềm và khoáng, để nó dung hòa bớt cái dịch axit ở như trong dạ dày, cái dịch tiêu hóa trong dạ dày. Trước khi ăn 30 phút nên uống một cốc nước ấm. Đấy. Còn một cái nữa tôi xin lỗi là tắm vào buổi sáng ấy, kể ra ấy, đánh răng rửa mặt xong qua cái giờ mão đầu giờ thìn mà tắm được là tốt nhất.
tắm, nhưng mà trước khi tắm 30 phút ngồi uống một cốc nước ấm, tắm là tốt nhất. Đấy, nó như thế này. Thế thì nó có mấy cái chế độ uống nước trong ngày như vậy. Trước khi ăn, trước khi ngủ, trước khi tắm 30 phút nên uống một cốc nước ấm, ngồi uống chứ đừng đứng uống. Nhưng sáng ngày ngủ dậy tập xong thì nên uống 1 đến 2 cốc nước ấm, bắt đầu mới đi vệ sinh. Nhưng mà sáng ngày dậy thì cái miệng của ta thường tối có đánh răng rồi thì sáng ngày cái miệng ta nó vẫn không được sạch, thì xúc miệng đi rồi mà uống nước. Có nhiều người là xui là để cái đó là để uống vào cái miệng uống vào trong người. Tôi thấy nhiều người sai xui, thế vô lý. Những cái chất mà ta đánh răng nó chưa ra sạch, bao nhiêu vi khuẩn nó trong răng, bao nhiêu độc tố nó đầu lưỡi mà lại xui người ta uống vào thì lạ. Tôi nghe rất nhiều người nói là người ta khuyên như thế, vô lý. Tôi nói này, răng có thể không đánh nhưng lưỡi nhất định phải cạo, cho nên đánh răng thì phải cạo lưỡi. Đi đại tiện thì phải rửa nhá, rửa xong lau khô xì khô, chứ đừng có chơi cái bài chổi, mất vệ sinh lắm. Phải rửa, nhớ là như vậy. Đấy. Cái giờ mùi nhá là như vậy nhá. Và như cái giờ mùi 1-3 giờ làm là ta nên làm cái đường bàng quang kinh. Bàng quang kinh nó thải độc từ 15 đến 17 giờ, vận hành đến 15 17 giờ thì ta nên làm trước đi. Cái tầm 13, 14, 15 giờ ta nên làm bàng quang kinh đi. Đấy. 15 17 giờ là đường vận hành thải độc của đường bàng quang kinh. Bàng quang kinh là một đường kinh dài nhất cơ thể, nó đi từ hốc mắt này, nó đi vòng lên đỉnh đầu, nó đi xuống lưng, lưng đi 4 đường, xong nó đi xuống thắt lưng, đi ngang với L4 1 2 là 3 4 1 5, xong nó đi dọc chân, nó đi xuống tận ngón chân út. Nó liên quan đến tất cả các cơ quan lục phủ ngũ tạng. Và nếu cái đường này tắc, đau dọc hết cả chân của ta, đau thế là ta cứ tưởng nó thần kinh tọa, nhưng thực ra đường kinh nó bị liệt, nó bị tắc, nó tràn dây thần kinh. Nên có nhiều người đau nó có lặc không đi được một bên, nhưng mà tôi đặt tay lên trên lưng tôi là tìm ra cái chỗ đang nóng, day cái chỗ đó đi một lúc, làm thông từ đó trở xuống. Vì bàng quang kinh nó đi từ trên nó đi xuống thì mình làm thông bên dưới đi, bên dưới cái chỗ đau đi. Thế là chỉ lúc cái là đỡ đau hẳn luôn, chả thấy tọa đâu nữa. Trong khi đấy bao nhiêu người bảo là thần kinh tọa, chả thấy tọa đâu nữa, nó hết tắc thì thôi, hết đau cái gì đâu mà tọa. Nó thế, đơn giản như vậy thôi. Bàng quang kinh là đường dài nhất cơ thể, đi từ huyệt Tình Minh xuống đến từ hố mắt xuống tận các ngón chân út này. Nó có liên quan đến tất cả các quan của phủ ngũ tạng. Sau một ngày làm việc vất vả, đây đến thời điểm này, thời điểm này năng lượng cơ thể xuống thấp nên lao động nhẹ nhàng. Giờ này làm việc nhẹ nhàng thôi. Đấy. Để cho việc thải độc tốt hơn, cũng như nên ngồi uống thêm một vài ngụm nước nhỏ để cơ thể thải độc tốt thông qua nước tiểu. Và sau giờ này sẽ là giờ vận hành thải độc của đường thận kinh. Cho nên nếu làm thận kinh vào giờ này là tốt nhất. Đặc biệt người nào bị tiền liệt tuyến, người nào yếu thận thì ngay giờ này trước 17 giờ chiều, có bác anh chị vào trong Google gõ tìm huyệt hội âm xem nó nằm ở đâu, thì trước 5 giờ chiều này tự mình chủ động day cái huyệt hội âm này đi, thì phải nói nó tác động hạn chế được bệnh tiền liệt tuyến vô cùng tốt. Uống hết cái này cái kia nhưng cái huyệt này không làm cho nó rất là phí. Tự mình day lấy thì cái huyệt hội âm nó ở đâu thì vào trong Google gõ mà tìm. Ở đây bây giờ lại phải lục lại cái file đấy, tôi có ảnh ở trong đây nhưng mà lục lại cái file đấy nó lâu lắm, nên các vị là tự tìm đấy. Cái huyệt hội âm này nó cũng là một cái luân xa rất quan trọng. Nếu mở được cái luân xa này, tôi đảm bảo là trong người hết bệnh. Nó còn thế, hết bệnh này. Nó tốt đến mức độ thế. Cho nên là nam hay nữ đều cần biết cái huyệt hội âm này. Cái huyệt hội âm này nó còn thẳng với cái tiền liệt tuyến. Cái tiền tuyến là một cái van nó kẹp cái ống nước tiểu. Nếu nó liệt cái đấy không đi tiểu được, hoặc nó không đóng thì nước tiểu ồ chảy ra, và các bệnh tiền liệt tuyến nó phát lên. Đấy, viêm tiền liệt tuyến, vôi hoát tiền tuyến. Cho nên là nên
nên tự mình tác động cái huyệt này. Thế. Đó là tiếp tục là, và nếu mà làm cái đường thận kinh thì cũng nên làm một cái giờ 3, 10, 15 đến 17 giờ này, để đến giờ thận kinh nó thải độc là vừa. Tiếp theo là 17 đến 19 giờ là giờ có đường thận kinh tuần hành thải độc, thì ta đã làm trước rồi đấy, ta làm lúc giờ thân rồi, bây giờ là đến giờ dậu rồi. Thận là một cơ quan quan trọng nhất, nó bao gồm vừa thanh lọc máu, vừa nạp khí cho máu, vừa chuyển hóa từ dinh dưỡng tạo sang tủy. Thận tàng tinh sinh tủy. Đây cũng là thời điểm nên ăn tối nhẹ để có thêm năng lượng. Mặt khác, tủy sống lại là nơi chứa tế bào gốc tự do, rồi từ tế bào gốc tự do này sẽ phát triển thành phôi tế bào đồng dạng và thành tế bào trưởng thành. Vì vậy, muốn có tế bào gốc tự do khỏe, hãy ưu tiên cho thận khỏe. Đấy. Cho nên cái giờ này nghỉ ngơi, ăn uống, ăn nhẹ nhàng. Và tôi khuyên này, tuyệt đối không sinh hoạt tình dục vào giờ này. Giờ này sinh hoạt rất hại thận, phải không đâu. Và giờ này cũng không nên tắm. Tắm trước đi. Tắm giờ này không tốt. Và về cơ bản ấy, thì giờ tắm tốt nhất trong ngày vẫn là tắm buổi sáng. Tắm giờ mão giờ thìn là tốt nhất. Còn không thì tắm trước cái giờ dậu này đi. Nên tránh cái giờ dậu này, đừng tắm. Thế mới là một việc khó đấy. Bây giờ toàn cứ 17 giờ 30 mới tan học rồi tan giờ làm, mà bây giờ về bảo không tắm giờ này thì khó lắm. Đấy. Nhưng biết làm sao được, muốn khỏe thì phải chịu khó, không chịu khó thì khó chịu. Đấy. Tiếp theo là giờ từ 19 đến 21 giờ, đó là giờ tâm bào. Tâm bào là động mạch vành, bào là áo là bên ngoài, động mạch vành qua tim này thì tâm bào nó quanh này. Cần có sự nuông chiều vuốt ve bản thân, vỗ về cho tim khỏe mạnh. Giờ này nên đọc sách, xem phim hài, thư giãn, massage để tạo hưng phấn, kích thích tuần hoàn máu, giúp não tuần hoàn tốt hơn. Đấy, giờ này có làm tí làm đi nhé, đừng có làm buổi trưa. Đấy, giờ này thì chả tắt te đi, cứ đèo vào buổi trưa nguy hiểm lắm. Hay là giờ này không có lịch ra khỏi nhà. Giờ này nên massage vui vẻ, tạo hưng phấn. Và cái giờ này tôi nói này, đừng có dại mà nghĩ về cái chuyện buồn, đừng có dại là nghĩ đến cái chuyện không vui, những cái việc khó chịu. Đừng có nghĩ đến những cái thằng cái con mà làm cho mình bực. Cái giờ này là nghĩ đến những cái thằng nào mà mình thích, những cái con nào mà mình thích, những cái việc nào mà mình thích, những cái món đồ nào mà mình thích. Hãy nghĩ đến nó. Đừng dại gì mà cứ đi kiện toàn lại sau một ngày làm việc. Hôm nay những cái nói lỡ những câu nào, hôm nay cái ánh mắt của cái thằng ấy nhìn mình nghĩa là thế nào, cái thằng ấy nó nói cái câu đấy nghĩa là thế nào. Bắt đầu mình dằn vặt lương tâm, mình suy nghĩ rồi mình buồn bực, quên đi. Thằng nào gây cho mình khó chịu quên đi, con nào gây cho mình khó chịu quên thì nó chả liên quan gì mình cả. Miệng là miệng của nó, còn đời là đời của mình. Không phải vì cái miệng của nó nói mà làm ảnh hưởng đến đời của mình. Mặc kệ nó, quên đi càng sớm càng tốt. Có thế thôi, quên hẳn luôn càng tốt. Cái loại nói không suy nghĩ, cái loại nói là người khác khó chịu, quên càng sớm càng tốt. Không phải tiếp, không cần biết nó là ai nhá. Tôi khuyên là như vậy. Đấy, thấy đừng có giờ này sai lầm nhất là cứ ngồi kiện toàn phê bình và tự phê bình lại cái việc suốt ngày diễn ra là cái gì, cuối cùng dằn vặt mình, sai lầm đó. Đấy, đó là. Và giờ 19 đến 21 giờ này là giờ dậu. Sau giờ dậu sẽ là giờ hợi. Mà giờ hợi là giờ vận hành thải độc, tuần hoàn của tam tiêu kinh. Thì ngay vào giờ tuất này, có làm tam tiêu kinh thì làm vào giờ này, nên làm vào giờ này. Đấy. Tiếp theo 21 đến 23 giờ là giờ có tam tiêu kinh, là cơ quan thúc đẩy các cơ quan khác cân bằng nội tiết, thúc đẩy quá trình trao đổi chất. Nên ngồi uống một cốc nước ấm, chuẩn bị đi ngủ. Có nghĩa là ta cần ngủ say từ 23 giờ đến 3 giờ sáng. Trong ngày 6 tiếng đồng hồ đó là cần phải ngủ say nhất. Thì tôi đã nói là trước khi ngủ 30 phút uống một cốc nước. Có nghĩa là ta nên uống nước vào lúc 22 giờ 30. Ta nên uống nước đi. 22 giờ 30 uống nước đi. Để làm sao
pha loãng máu, đưa đủ máu lên não. Đủ máu lên não thì ngủ mới ngon được, chứ máu mà lên não không đủ thì khó ngủ lắm. Máu lên não là một phần, nhưng máu có đủ chất hay không, chức năng tàng huyết của gan kém thì dẫn đến khó ngủ không yên, bởi vì máu không đủ chất. Nên mà uống cốc nước vào nó rất có lợi nhiều thứ. Và tiếp theo là từ 23 giờ đến 1 giờ sáng là giờ quan trọng của đốm kinh của mật. Vận hành thải độc của đốm kinh, mà đốm lại chủ quyết đoán. Nếu đốm không tốt thì dẫn đến dễ đau nửa đầu, đắng miệng, vàng da. Cho nên giờ này nhất định phải ngủ say. Còn nếu mà đốm mà không tốt, ngủ say thì rất dễ liều, quyết xong lại ân hận. Tôi đã có những cái vụ mà chỉ vì có tí đất, tí nợ thôi mà vác dao chém người nhà mấy chục nhát, chém xong lại ân hận, bởi vì tắc cái đường đốm kinh này, tắc xong nó điên lên, nó dễ ngộ lắm. Có một thời gian mấy tháng trời đấy mà mấy vụ người nhà chém nhau, vì cái loại nó tắc cái đốm kinh, mình nhìn mặt phát hiện ra được. Chơi cái loại là đừng có dây vào, nó dễ cùn lắm. Thằng nó gây lắc này, nó tắc cái đốm kinh này, tránh nha. Tôi nói ở đời ấy là đừng có cãi lý với thằng say, đừng bắt tay với kẻ xấu, đừng chiến đấu với thằng liều, và đừng nói nhiều với thằng ngu. Tránh mấy cái đừng đó ra. Thế nó liều rồi còn cứ xông vào nó chém cho đấy, nó không phân biệt người nhà hay người cửa đâu, nó điên rồi nó chém đấy. Đường đốm kinh nó tắc mà, nó dễ ngộ lắm. Chém xong nó ân hận thì mình lại chết bố nó còn đâu nữa, đúng không? Đấy, nó nguy hiểm đấy. 1, 2, 3 giờ đốm kinh này. Tiếp tục từ 1 đến 3 giờ sáng là giờ vận hành thải độc của đường gan kinh. Gan chủ mưu lượng, nếu giờ này mà không ngủ sẽ ảnh hưởng rất lớn đến chức năng gan, như thải độc, như điều tiết công năng sinh dục, như chủ về cảm xúc, thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu. Đương nhiên là giờ này không ngủ rất dễ béo phì, hoặc là gan nhiễm mỡ, hoặc là máu nhiễm mỡ, cũng từ đây mà sinh ra. Gan là chủ mưu lượng, cho nên nếu gan không tốt thì không tập trung được tư tưởng. Nhưng mà đến giờ này có nhiều anh nhiều chị vẫn cười hô hố, vẫn điện thoại, vẫn tán nhau cả đêm không rời ra, rất là nguy hiểm, hại gan lắm chứ không phải không đâu. Cho nên biết thân biết phận như vậy. Thì còn một điều nữa là nãy giờ tôi không nhắc đến làm đường kinh, vì giờ 23 giờ đến 3 giờ sáng cần phải ngủ. Vậy gan kinh đốm kinh sẽ làm giờ nào? Tốt nhất gan kinh đốm kinh của bác anh chị sắp xếp, các thầy nên sắp xếp làm cho người ta lúc 21 hay 2 giờ đi. Đến 1 giờ, 1 đến 3 giờ là giờ thải độc của gan kinh, đến giờ đó nó thải độc ra là vừa. Nó ngủ, nó cứ ngủ nó thải độc ra. Chứ có ai thức 1 giờ mà làm được đâu. Làm trước đi, nên làm 21 hay 2, 21 2 giờ. Tóm lại 21 2 giờ có thể làm này. Đốm kinh này, gan kinh này, phế kinh này cũng làm được hết. Đấy, thậm chí đại tràng kinh cũng làm được. Đấy, trong ngày lịch nó là như vậy. Và lúc nãy tôi đã nói giờ dần rồi, thì bây giờ là kết thúc. Bây giờ là giờ xỉu rồi, không bàn nữa. Và ai đẻ vào cái giờ xỉu này, 1 đến 3 giờ này, thì cũng rất là có hiếu, trong đó bát hương mồ mả tổ tiên ông bà. Thì cái lịch trong ngày là như vậy. Thì cái cách giải thích của tôi hôm nay tôi thấy không ổn lắm, thì mong rằng cô bác anh chị nghe đi nghe lại cho nó thuộc rồi luận ra, làm sao cần thiết thì ghi ra giấy, hoặc là dừng lại mà xem cái giờ ở đây tôi quay đây, rồi ghi ra làm sao để nhớ được hoạt động đúng lịch trong ngày, điều độ đúng giờ được, là ta đã hạn chế được tối đa cái việc gây rối loạn. Không rối loạn thì sẽ không bị tắc nghẽn, không bị viêm nhiễm, không sinh bệnh. Đấy, chúc cô bác anh chị khỏe mạnh.